phong độ học tập sản xuất qua từng cấp. Like. Cô đi với ai? Yeah, cô đi học sơ giỏi quá hả? Là học giỏi nhất là lớp 1 giỏi nhất đúng không? Thì cấp 1, cấp 2, cấp 3 đó. Cấp 1 là nữ học sinh giỏi với lại cái trước cái giỏi nó còn xuất sắc nữa. Thì chỉ giỏi xuất sắc thôi. Thì lên cấp 2 bắt đầu còn xuống khá hết 4 năm. Xong lên cấp 3 là trung bình, có năm phải thi lại nữa. Sao em, ý là em chưa bao giờ biết cái học sinh tiên tiến là gì luôn. Tiên tiến là khá đó luôn. Không, đúng rồi, tiên tiến là khá đó. Vậy đó là chưa được bao giờ luôn. Có luôn á. Hay vậy ta? Hình như có là cũng được vớt ghét lắm, hình như lớp 6 có một miếng. Mình đi học kiểu sa sút như vậy tại vì kiểu mình bị gần như là tăng động ở trong cái suy nghĩ á. Bị mất tập trung ở trong mọi thứ, chỉ thật sự tập trung vào những thứ mình thích thôi. Thế nên là chuyện học hành nó bị giảm sút theo từng năm rất là nhiều. Mà học rất là khó. Em cảm giác em khó khăn trong cái việc học lắm. Giống như mình muốn hiểu, mình muốn học, nhưng mà mình cảm thấy không có làm được. Kỳ ta. Ok. Có hai là sao đỏ vui quá vui. Vui quá vui kìa. Đối với anh á, thì năm cấp 2 là ai cũng sẽ có những cái người làm sao đỏ đúng không? Đúng rồi. Lớp 6, lớp 7, lớp 8, lớp 9 thì anh được làm sao đỏ đến 3 năm. Giờ ra chơi là sẽ lùa hết các bạn xuống dưới sân. Thì anh sẽ là người nắm trọng trách là đi từng lớp. Thì có khoảng 5 bạn gái đang ngồi ăn bánh tráng. Cái là anh vừa vô, cái anh vừa nói: "Ui, tại sao còn trên lớp?" Cái là có một bạn cầm lại đẩy anh vô tường vậy nè. Đẩy anh vô tường vậy nè. Rồi sao nữa? Nó còn rung rinh không? Đó, xong rồi cái là lúc đó anh rất là công chính liêm minh. Anh nói không, nhưng mà xong rồi cuối cùng cái bạn đó nói là nếu như mà cho bạn qua thì mỗi ngày bạn cho một bịch bánh tráng. Mấy đứa đoán là anh có chấp nhận không? Có. Nhận chứ. Có. Là kể từ đó là anh sa đọa vào một cái công việc gọi là Thế là anh sao có đỏ, anh có canh hối lộ á. Cần á. nhưng mà anh không cảm thấy vui, nó là một cái kỷ niệm Vui mà. rất là dễ thương. Trời ơi, được đẩy vào tường thì sao mà không vui. Vui chết. Vui chơi vui dưới luôn á. Thế nào đi muốn lưng rồi bạn? Cái thời mà còn đi học á là lúc nào cũng như này à. Diễn tả lại nha. Lúc này chung cũng học. Lúc nào vô lớp học cũng vậy hết á. Xong rồi kiểu như anh em thì có một hội chơi với nhau. Và tầm tiết thứ 4, tiết thứ 5 là bắt đầu trốn học đi múa lân. Vui á. Vui ha. Không, thực sự thời xưa đam mê luôn mà. Đi múa đám cưới các thứ luôn á. Đùa. Các xe các thứ nha. Ủa sao giờ ông đi muốn lần tiếp đi? Hả? Cái gì? Đam mê là mình phải tới nơi tới chốn. Nói giờ nghỉ không, cứ học đi giờ đi múa lân là được rồi á. Không, bây giờ chính ra Việt Nam mình đang thiếu tiết mục là vừa múa lân mà vừa hát đấy bạn. Đội con lân mà hát. Em làm vậy đi, anh sẽ làm ông đĩa xong anh đọc rap cho. Ok. Ồ, đỉnh luôn Featuring á. một bài được không? Trời, thấy ta ca sĩ đủ ta fit. Bú phèm cái làm ca nghiệp em. Trung tâm của sự rắc rối kìa. Là em. Cái câu này là xuất phát từ cô giáo chủ nhiệm nói lại với cả phụ huynh của em. Tức là sau một lần đi họp phụ huynh về thì mẹ em có truyền đạt lại với cả gia đình trước bữa cơm luôn. Mẹ em bảo là tất cả những lần mà họp phụ huynh lần nào cũng rất là muối mặt. Vì cô giáo nói thẳng luôn là trung tâm rắc rối của cái lớp này là bạn Nhậm. Kỷ niệm cấp 3 của em. Anh hiểu mà. Sau những lần đi quay với em là anh hiểu rồi. Treo thầy giáo bằng bơm thối kìa. Cái này là em đấy. Thằng nào bệnh hoạn thế? Ai nhỉ? Năm lớp 10 á, lớp em hay kiểu có trò chơi bom thúi á mọi người. Cái xong rồi chuẩn bị tới tiết lý, cái nguyên đám bày trò kiểu để mấy trái bom vô lớp luôn, xong mình đập cho nó nổ cái đùng, xong đóng cửa kiến lại hết. Cả lớp đi ra ngoài Có luôn. thối không? Cái môn thối là gì? Thúi lắm. Ngày xưa ngoài Bắc mình có. Cái này là nó thúi cả Là ngày ý luôn là á. đập cái nó gói ấy. đúng rồi, nó có một cái gói này nè là Mà nó sẽ nó xẹp vỡ lép ra. đúng không? Cái đập cái bụp là nó sẽ phồng lên, xong rồi đập thêm Đúng cái bụp rồi. lần nữa Nó nổ ấy. nổ ra. Có cái gói mà Cái cái gói gói màu tím đó. màu xanh màu Đúng xong rồi, rồi đúng rồi. xong đập bụp cái là thúi quắc luôn đó. Đúng rồi, rất thúi. Thúi đúng không? Nó thúi Ghê lắm. lắm, cái mùi ghê lắm. Xong rồi kiểu lớp em đóng cửa hết lại, cái thầy đi vô, cái thầy hửi được cái mùi đó, thầy bước ra, thầy bắt cả lớp đi vô trong lớp ngồi hửi hết. Ông đóng cửa lại, sau ông bắt ngồi hửi hết 15 phút rồi mới vô. Kiểu giống như là tự chơi tự chịu vậy đó. Rất là thúi, thực sự nó rất. Hôm nào em mang cho mọi người chơi thử nha. Có luôn hả? Giờ còn bán luôn hả? Còn bán. Hay vậy?
Đây là tôi đó. Ngày bế giảng hả, đúng không? Đúng rồi, bế giảng. Thì đó là cái ngày vui nhất, là ngày nghịch nhất. Đây là bọn nó thấy cái quần nó hơi rách rách dưới này tí là chúng nó xé hết luôn. Trói vào cái ghế xong rồi mang sang lớp toàn con gái để trêu thôi. Ôi, Trêu ấy thôi à, nhưng mà vui. Nhưng mà vui lắm không? Nhưng mà thích đúng không? Lúc đó mấy bạn gái nhìn vui. À không, tất nhiên là phải các bạn phải giải cứu rồi. À thế à? Mấy bạn gái giải cứu. À, À sao mình về mình hỏi nhau thế. riêng đi ạ? Trời, là em đấy, không tin à? Em thật. Đâu Không thật. 12 năm học thì giỏi không? Nghiêm túc kể cả nha. Cấp 1, 5 năm cấp 1 luôn. Em học giỏi nhất cả trường luôn. Thật, đại diện cho cả khu vực đi thi học sinh giỏi các thứ luôn. Đến lớp 6 cho đến lớp 9 luôn là em cũng học top của cả trường luôn. Thậm chí là năm em học lớp 8 em học đội tuyển toán. Em được thi vượt cấp lên thi chung với đội tuyển toán vào lớp 9 luôn. Đấy, xong rồi đến lớp 9 theo lớp 10 thì em có thi 3 trường chuyên, thì em đậu cả 3 trường chuyên luôn. Và khi mà em vào trường chuyên thì em học chuyên toán tin luôn. Đấy, là sự thật là trước khi lên đại học thì em đều học rất giỏi cả 12 lớp luôn. Chưa bao giờ học sinh khá. Nếu mà cái học sinh mà học sinh tính bình thường thì chưa bao giờ học sinh khá. Thậm chí là toàn top rồi, toàn top. Nhưng mà tại sao cậu lại học giỏi đến mức như vậy? Tại Hỏi vì gì khó vậy? Tại vì là đó là sự khác biệt. Khác biệt giữa mình và cậu ấy. Khác biệt giữa mình và cậu ấy. Cậu là học tốt. Nhưng mà không sao, tại vì mình không thích học thôi cậu. Hiểu không? Không, mình đùa thôi, tại vì là ngày xưa mình bị ép học. Không thật, tại mẹ mình là giáo viên, sẽ bị ép học. À, Giờ hàng xóm giả phụ huynh. Ai? Hùng. thì đó như câu chuyện là trốn học đi múa lân quá nhiều, xong họp phụ huynh thì nhờ cái anh kế bên là cái anh đó là cũng là trong đoàn lân luôn. Anh đó đánh cho anh ơi lên họp phụ huynh hộ em với, rồi anh cho anh 50 ngàn. Xong ông bảo như này, thế bây giờ tiền đâu, tiền trao cháo múc. Thế xong đấy, bây giờ em có 20 ngàn em đưa trước anh 20 ngàn được không? Đấy, Chứ nợ. tao thấy bây giờ tao lên họp phụ huynh 20 ngàn không đáng. Sao đấy, thôi bây giờ anh muốn thì mày mua cho anh 5 điếu thuốc đi, rồi anh sẽ lên họp phụ huynh hộ cho. Xong lên ông họp nha, họp xong nha, thầy giáo nói là ủa sao phụ huynh mà có hình xăm trên tay các thứ, nhìn không phải, kiểu như là không giống á. Xong rồi nói bây giờ số điện thoại phụ huynh của em đâu, đưa đây cho tôi. Lúc đó là hiểu rồi, về nhà bị ăn đòn no luôn. Ủa mà tại sao lựa? Này không có óc quan sát. Không lựa, cái người đi học huynh thì cái lựa cái tay xăm. Chỉ có cái anh đó là lớn tuổi nhất thôi. Hả thì kêu mặc áo sơ mi. Hả? Nhưng mà ông muốn chất cơ, ông muốn đây đi học. lên lớp đây là là biểu mưu xăm kế của hình. anh ấy hiểu không? Có hỏi luôn mà nói ủa sao anh không mang áo dài tay đi, tại vì anh thích chất. Lên trường là phải là kiểu thích xăm hình các thứ đó. Eo rồi. Không, nhưng mà lỡ như ba tôi thiệt sao đúng không? Lỡ như ba tôi xăm gì sao? Đúng rồi. Thiệt thôi chứ sao giờ. Cái anh tính xa đó cái đoạn là số điện thoại luôn. Hả? Lần sau có mốt mà có để con ra thì Biết sao vậy? Để con. Ủa anh luôn. Cái đó là biết sao không? Tuổi trẻ chưa trải sự đời á. Đúng Em rồi, này. tấm chiếu mới. Hồi xưa nha, anh có chuyện gì là anh tính xa lắm. Ví dụ như anh tính cái đường đó, anh tính luôn cái đường sau luôn. Là phải có những chuyện gì xảy ra là anh tính hết cái đường đó Thì luôn. bởi vậy mới học Vậy vậy đó. ví dụ như thế nào? Ví dụ như thế nào? Vậy Hồi thì xưa lại nha, đó. ví dụ như hồi xưa nha. Hồi xưa đi học á nha, mà quẹo phải là đến trường, mà quẹo trái á là đến tiệm nét. Mà em thật sự luôn, nó rất cái cảm giác nó rất là băn khoăn nha, đi tới đi lui xong rồi cuối cùng quẹo trái luôn. Xong quẹo trái xong cái bắt đầu cái là cô giáo gọi điện thoại về nhà rồi. Hỏi tại sao thằng Trường sáng nay nó không đi học. Là mẹ biết rồi nha. Mẹ nói Trường nay nó sốt quá cô ơi, Trường nay bệnh quá nằm nghỉ trên á, có gì cô cho tôi xin phép nó nghỉ học 1 ngày nha. Rồi có mẹ hay vậy. Mẹ hay rồi không? Xong rồi về chết cha với tao phải không? Dù biết là về sẽ bị đánh đó, nhưng mà không biết tại sao vẫn quẹo trái rất là thường xuyên. Thiệt. Kìa tí kìa, tìm ra niềm đam mê thầm kín tận đáy con tim. Thì hồi nãy mình có chia sẻ một cái chuyện là cái việc học của mình bị giảm sút á. Thì đó là một cái chuyện cũng gọi là khá là buồn, là mình làm buồn lòng tất cả mọi người trong gia đình, kể cả mẹ của mình. Tại vì mẹ của mình là phải đi nước ngoài để mà đi làm, để lo gia đình. Thì mình ở đây mình không có hoàn tất cái việc học như mong muốn. Mọi người rất là buồn. Và mình cảm thấy rất là buồn vì điều đó. Tới khi mãi từ sau này, khi mình có đủ cái suy nghĩ, cái góc nhìn, cái quan điểm về cái cuộc sống của mình thực sự mình có hiện tại bây giờ, thì mình cảm thấy mừng vì mình đã thực sự chỉ làm những gì mình thích. Tại vì sau khi những gì mình trải nghiệm, những gì mình nhìn xung quanh, những gì mình có, và những người anh em, mấy đứa nhỏ cháu ở trong nhà, hay là những cái bạn fan hay chia sẻ với mình một chuyện là mấy bạn ấy bị mất định hướng trong tương lai của mình.
Còn mình thì không học giỏi, nhưng mình may mắn là mình được thoải mái làm cái gì mình thích. Đâm ra là mình có khoảng thời gian tập trung vào những cái mình làm để mình có được ngày hôm nay. Không biết là mọi người có để ý không, chứ cái tiêu chuẩn mà để đặt để mà kêu một người là giỏi ở đây của mình nó bị kiểu quy củ lắm. Có nghĩa là phải học như này mới giỏi, phải kiểu như là phải làm được cái này như kia mới là giỏi, trong khi người ta bị quên chuyện là đôi khi con khỉ biết lau cây nhưng con cá đâu biết lau cây. Đâu phải ai cũng là khỉ hết, mà đâu phải ai cũng là cá hết, đâu thể nào quăng vô môi trường khác được. Mình nghĩ là cái chuyện này mình cũng rất là cần chia sẻ với lại các bạn trẻ. Thậm chí là nếu mà may mắn mà có phụ huynh ngồi xem chung thì rất là tốt, tại vì nó là thể là một cái kiểu mở mang ra cái định hướng tương lai với những cái gì mà các bạn trẻ thực sự thích, mà nó quan trọng, cực kỳ quan trọng luôn. Các bạn trẻ các bạn cần phải hiểu rõ ở trong cái tâm hồn của mình là mình là người có thể làm được gì, mình có phẩm chất gì, mình có khả năng làm được cái gì ở trong tương lai, thì từ đó mình mới suy ra những việc mình sẽ làm. Nhưng mà nếu như mà biết thì dễ. Đối với bản thân anh nha, với lại anh cũng bây giờ luôn cũng giống như em nói, có nhiều bạn hỏi á, không biết mình phải làm Đúng gì, rồi, không biết đúng mình rồi. thích cái gì, cái đó mới là khó. Cái chia sẻ đúng rồi, kiểu lâu lâu lên kiểu livestream á, xong mà hỏi các bạn là các bạn có cái câu hỏi gì thắc mắc của mình hỏi mình không, thì các bạn thường hỏi là em chuẩn bị lên đại học quá rồi, em chưa biết em sẽ học ngành gì, em không biết em sẽ kiểu phải làm gì trong tương lai. Những cái gì mà em thích thì ba mẹ em không muốn, những cái mà em muốn thì ba mẹ em không thích. Cứ bị như vậy cho nên là kiểu cái định hướng tương lai của các bạn sẽ bị mất thời gian của tuổi trẻ các bạn rất là nhiều. Năm lớp 12 của em cũng đâu có biết là em sẽ học cái gì đâu. Xong rồi cái kiểu vừa học xong 12 cái là em kiếm việc làm á, kiểu thích đi làm chứ không thích ở nhà á. Cái sau em đi bán quần áo. Cái ba mẹ em thì đi đăng ký học cho em ở trường gần nhà để kiểu cho em dễ đi học đi lại á. Thì ba mẹ em kêu thôi tao không biết mày thích học ngành gì, cái đăng ký Đại Quản trị Kinh doanh tổng hợp cho học. Em học được 1 năm rưỡi xong rồi kiểu giống như là nghề chọn á. Sao kiểu cũng đẩy đưa các thứ, xong rồi quen người này quen người kia trong trường, rồi quen anh em bắt đầu dẫn em vào con đường streamer, xong rồi bắt đầu em vào công ty, xong bắt đầu mới có bây giờ. Thì mình kiểu lúc trước là rất là thích hát nhưng mà không biết là phải bắt đầu từ đâu hết trơn á, tại vì mình là một người không có quen biết ai hay là không có biết mình sẽ làm được cái gì á. Xong rồi kiểu cũng nhờ quen biết, rồi người này kêu là anh nghĩ em làm cái này hợp nè, các thứ cũng sẽ có một người nào đó kiểu nhìn ra được cái điểm mạnh của mình và giúp mình phát triển. Em nghĩ là như thế. Hay quá. Rửa tay. Cảm ơn. Anh Nho bác bảo vệ này vẫn là cái ngày cuối cấp ấy luôn. Ngày xưa ở dưới Hải Phòng, cái lớp của tớ á, là chơi màu nước, tức là bơm màu nước vào quả bóng á, quả bóng nước xong rồi đáp nhau. Biết. Đấy, chơi đó xong rồi bác bảo vệ lên, bác bảo vệ mới thu hết bóng, xong rồi kiểu bác bảo vệ đánh từng đứa. Thế là đánh đến mình là mình, tại vì đang chơi vui các thứ mà kiểu đánh mình đã tức rồi, đánh đến mình là kiểu như mình không có chịu nữa thì mới phản kháng lại thôi, không phải là đánh đôi co với nhau hay là kiểu nó quá là căng thẳng, chỉ là thì bác đánh tôi các thứ, thế là mọi người can ngăn các thứ thôi, nhưng mà về sau thì gọi phụ huynh. Gọi phụ huynh và từng thằng là phải cạo và cạo cái màu ra, cạo hết. Sơn lại. Sơn thì không phải sơn, chỉ cạo thôi, cạo cũng đủ chết rồi. Mối tình đầu lãng mạn như thước phim Hàn Quốc, đập phủ luôn. Ai viết câu Ngân này? ơi. Anh nghĩ là mối tình đầu thì ai cũng có, nhưng mà đối với anh rất là may mắn anh có được mối tình đầu. Anh tả nó như một bộ phim vậy đó, nó rất là hay. Anh gặp cổ lần đầu tiên là lúc anh trả bài, kiểu là ngồi Lúc giữa trả giờ bài? á. Nhỏ không học lo yêu đương. Cũng trả bài này kia Lúc nữa. là năm lớp mấy vậy anh? Năm anh học lớp 7 là cổ học lớp 6. Trời ơi. Cổ học lớp 6. Mối tình đầu. Rồi ok. Nhớ cái khoảnh khắc mà cổ đi vô trong một cái buổi trưa nắng 12 giờ rưỡi, xong rồi kiểu nắng nó chiếu, xong rồi nó rọi lên kiểu mà nó đó là lần Tỏa đầu sáng. Tỏa sáng. Nhưng mà tới khi mà anh học lớp 10, xong rồi cổ học lớp 9, anh mới gọi là cưa được cổ, có nghĩa là anh phải mất tới 2 năm. Nhưng mà sau đó là một cái chuỗi khoảng thời gian rất là đẹp. Cái lúc mà anh tỏ tình đó là dưới một cơn mưa, lúc mà đi có nghĩa là hẹn hò được rồi, cái xong rồi là cổ nói 9 giờ cổ về. Mà anh biết mấy đứa biết là anh đón bạn đó lúc mấy giờ không? Mấy giờ? Học thêm xong 8 rưỡi mà 9 giờ về. Cái xong rồi anh đi, anh cứ cầu mưa đi mưa thiệt, mưa rất là lớn. Mưa để đi đâu? Mưa để cho chú mưa. Chú mưa ở đâu?
chú mưa ở trong một cái hiên nhà, chứ em nghĩ chú mưa ở đâu. Một cái hiên nhà, nó có nghĩa là vậy đó. Xong rồi cái xong rồi tỏ tình. Bắt cổ trả bài. Ủa là cái vụ trả bài ở đâu? Cái trả bài là Qua trả rồi, bài đầu qua giờ rồi. á. Qua nãy giờ rồi, nãy giờ Trả bài là trả cũng cờ bài. Thì sự ra thì là em cũng nói chung là mình cảm nhận được cái thời đó mình tình yêu nó gì đó, cái Dễ cảm xúc, thương lắm. cái cảm xúc của mình nó mãnh liệt đó đúng không? Có một cái đoạn mà anh thích nhất đó chính là kiểu anh đón bạn đó về đi bằng xe đạp, mà cũng trời mưa nữa, bởi vì anh thích mưa lắm. Nhưng mà cái quan trọng là bạn ấy cao mét bao nhiêu? Dĩ nhiên là xứng đôi vừa lứa rồi. Rồi em sao á.